Cúc họa mi. Ai đem cúc họa mi về? Đông đến bên thềm nắng còn buông lơi, trắng tinh sáng một góc trời, nụ hoa cúc tỏa sáng ngời tinh khôi. Trời se cái lạnh trên môi, nắng vương giọt nắng lẹ trôi trên trời. Dù cho sống ở trên đời, mỗi năm chỉ nửa tháng trời nở hoa. Dù rằng bão tố phong ba, dù tình yêu phải cách xa ngàn trùng, có hoa cúc họa mi cùng, cuộc đời hạnh phúc thủy chung đời đời. Hôm nay ra ngõ phố chơi, Hà Nội một góc sáng tươi hoa về. Hoa tươi gió lạnh tràn trề, hoa khoe sắc thắm lời thề còn vương. Tác giả Cẩm Chi Châu.